Đổi mọi thứ rồi, hôm nay kính khách dùm đi. Ôi trời, chè trong veo, nước cốt dừa không đặc, không thơm, cần phải đổi. Đổi loại này nè bếp trưởng. Nước cốt dừa trao cò. Vị ngon, thơm, béo, đậm đặc vừa phải, tạo sự hoàn hảo trong từng món ăn. Nước cốt dừa ngon như vị gốc với nước cốt dừa nguyên chất 100%. Nước cốt dừa trao cò, tình yêu của bàn tay vàng.